Kinh ca ngợi mẹ Maria. Lạy mẹ Maria, trinh nữ vô nhiễm, trái tim mẹ như pha lê tinh tuyền. Mẹ là sức mạnh của con, ôi mũi neo kiên vững. Mẹ là khiên thuận bảo vệ cho con tim yếu đuối này. Lạy mẹ Maria, mẹ tinh tuyền khôn sanh, vừa là trinh nữ, vừa là hiền mẫu. Mẹ xinh đẹp như vầng dương, không chút bơn nhơ, và linh hồn mẹ thật không gì sánh được. Vẻ đẹp của mẹ làm ngây ngất ánh mắt đấng ba lần thanh. Người đã xuống thế, lìa bỏ ngai kiêu trùng vinh kiêu, và mặc lấy thịt bao của trái tim mẹ, nằm gọn trong lòng đồng trinh của mẹ suốt 9 tháng trời. Lạy mẹ đồng trinh, tinh tuyển hơn mọi bông huệ. Trái tim mẹ là nhà tạm đầu tiên nơi trần thế cho Chúa Giêsu. Chỉ vì không đau thầm sâu hơn lòng khiêm nhường của mẹ, mẹ đã được nâng cao trên mọi ca đoàn thiên thần và toàn thể các thánh. Lạy mẹ Maria, từ mẫu ngọt ngào của con dâng lên mẹ hồn xác và trái tim nghèo khó của con. Mẹ hãy là người bảo vệ cuộc đời con, nhất là trong giờ lâm tử, trong cuộc chiến cuối cùng của con. Amen.